Hình như đã biết yêu rồi đúng không? Làm sao có thể nói ra hết những tâm tư trong lòng. Đến với anh nào baby, điều gì khiến trái tim còn nghĩ suy? Hay là em đang chơi đùa với anh? Vì giờ này em đã thích anh rồi đấy, biết nhớ mong rồi đấy, chắc chắn như là đây, tiếng mãi thao thức đêm nay. Mà nhà này chỉ có mỗi em mà